con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời, xin cho nàng như mây trên ngàn, như suối nồng nàn có thương yêu nâng đỡ ủi an, sắt son hiền ngoan. Con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời, xin cho chàng như mây huy hoàng, như sóng ngập tràn bước hiên ngang trên lối trần gian, sống vui trọn đời. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình bạn đầu, cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau. Trong tình yêu Thiên Chúa bao la tuyệt vời, nắm tay nhau cùng hẹn lời mến yêu trọn đời. Xin cho nàng chung câu ân tình xây đắp gia đình, sống bên con qua những buồn vui, vững tin ngày mai. Trong tình yêu Thiên Chúa bao là tuyệt vời, nắm tay nhau cùng hẹn lời mến yêu trọn đời. Cho chàng dân lo muôn trùng luôn bước uy hùng, sống bên con nâng đỡ chở che lối đi đường về. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình bạn đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau. Nàng sẽ được gọi là nàng ca. Vì dù lấy nó từ nàng đó,
Và con có hứa sẽ giữ lòng chung thủy với chồng
khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu, để yêu thương và tôn trọng chồng con mỗi ngày suốt đời con đâu. Thưa con, xin Chúa tỏ lòng nhân hậu chứng đi sự ân thuận mà chúng con vừa tỏ bày trước mặt hội thánh. Vậy xin Chúa tôn đổ phúc lành của người trên chúng con. Sự gì Thiên Chúa đã kết hợp, loài người không được phân ly. Dấu chỉ tình yêu và lòng trung thủy. Amen. Lần theo chân Chúa làm buồn vui.
nữa đâu.